Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi đoàn xe phô trương của lão quái Nguyên Anh vừa xuất hiện, Lữ Lạc trưởng lão mặt lập tức biến sắc, thất thanh thốt lên, sao lão quái vật Nam Lũng Hầu lại đến đây? Nói rồi, Lữ Lạc vội vàng quay sang dặn Hàn Lập và Mộ Phái Linh ngàn vạn lần không được nói lung tung. Người này cao thâm, tính tình lại quái dị, mọi chuyện cứ để ông xử lý. Ngay lập tức, Lữ Lạc bắt cả đoàn dừng đụt quang, vẻ mặt trịnh trọng, đứng im tại chỗ chờ đợi. Hàn Lập liếc qua đoàn xe, đám lính giáp vàng chỉ là trúc cơ kỳ, nhưng thứ kéo xe mới thực sự làm hắn rùng mình. Đó là hai con dị thú, một con là thanh lân phi giáp, con còn lại lông vũ như lửa, ánh vàng tung bay, thoạt nhìn giống hệt phượng hoàng. Cấp bậc thân thú thế này mà lại bị đem ra kéo xe, lão quái vật kia quả là một người chịu chơi. Đoàn xe còn đang phát nhạc, Lữ Lạc đã vội ôm quyền, cao giọng chào từ xa. Bên trong phải chăng là Nam Lũng Hầu, tại hạ là Lữ Lạc của Lạc Vân Tông. Đã 300 năm kể từ lần theo gia sư Mộc Ly thượng nhân gặp ngài, hôm nay gặp lại đúng là may mắn. Hàn Lập nhận ra ngay, Lữ Lạc đang cố tình hạ mình xuống vai tiểu bối. Nghe một lời này, từ bên trong xe truyền ra một giọng nói lười biếng. À, thì ra ngươi là đồ đệ của Mộc Ly ngày đó, năm xưa mới kết đan, giờ đã Nguyên Anh, nghe nói sư phụ ngươi mất rồi, thật đáng tiếc. Nhưng mà đạo hữu bên cạnh là ai, nhìn có vẻ lạ mặt. Lão Hầu hỏi thẳng Hàn Lập, thế nhưng Hàn lão ma chỉ mỉm cười không nói, vì hắn biết Lữ Lạc sẽ đỡ lời thay mình. Quả nhiên, Lữ Lạc cung kính nói, Quân hầu, đây là Hàn sư đệ mới gia nhập Lạc Vân Tông, bên cạnh là Mụ cô nương, thị thiếp của hắn. Đợi Lữ trưởng lão nói xong, Hàn Lập bình tĩnh ôm quyền, thanh âm trầm ổn vang lên. Vạn bối Hàn Lập ra mắt Nam Lũng Hầu. Ở phía đối diện, Nam Lũng Hầu lập tức nói, Hàn Lập, tên lạ, xem ra đạo hữu cũng mới tiến vào Nguyên Anh kỳ, không biết thần thông thế nào, có thể cho bổn hầu xem qua được không? Lữ Lạc nghe vậy mặt khẽ biến, vội đỡ lời, Hàn sư đệ mới ngưng kết Nguyên Anh có mấy năm, sao có thể là đối thủ của quân hầu cơ chứ? Lão Hầu cười đáp, yên tâm, ta ra tay có chừng mực, chỉ là dùng thân thức so đấu một lúc mà thôi. Vừa rồi, thân thức Hàn đạo hữu quét qua không kém, không giống một gã tu sĩ mới kết anh chút nào, làm ta vô cùng kinh ngạc. Lữ Lạc vẫn kiên quyết từ chối và cho rằng tỉ thí như vậy rất nguy hiểm. Thấy thế, lão Hầu cười lạnh một tiếng, hàn quan trong mắt lóe lên, thanh âm có chút không vui nói, Lữ đạo hữu, ngươi gấp làm gì? Nói không chừng Hàn đạo hữu lại nguyện ý thì sao? Huống chi, nếu Hàn đạo hữu cự tuyệt, ta nhớ không lầm thì nơi này còn cách thiên thành ngàn dặm, hình như có thể áp dụng quy tắc cường hành giao dịch. Lữ Lạc nghe 4 chữ cường hành giao dịch thì mặt biến sắc, giọng nói thất thanh hô lên, Quân hầu nói vậy là ý gì? Nam Lũng Hầu liếc Mộ Phái Linh một cái, rồi nói thẳng, không có gì, ta thấy vị Mộ cô nương này Hàn đạo hữu vô cùng yêu mến, ta cũng đang có hai vị ái thiếp, nhưng mà không còn quá yêu thích hai nàng, hay là ta dùng hai nàng đổi lấy thị thiếp của Hàn đạo hữu. Luận về nhan sắc, tu vi, hai ái thiếp của ta đều không dưới Mộ cô nương. Nếu Hàn đạo hữu không muốn giao dịch như vậy, thì cùng ta so đấu thần thức. Nếu thắng ta, chẳng những có thể giữ lại thị thiếp của mình, thậm chí cả ái thiếp của ta đều thuộc với ngươi. Lời này thốt ra, Lữ Lạc khuôn mặt hoảng sợ, thất thanh không nói nên lời. Mộ Phái Linh bên cạnh trong nháy mắt mặt trắng bệch, không còn một giọt máu. Lúc này, Hàn Lập vẫn là người bình tĩnh nhất, hắn nhíu mày, quay sang hỏi, Lữ sư huynh, cường hành giao dịch là cái gì? Lữ Lạc vội giải thích, đây là luật đặc thù dành riêng cho tu sĩ Nguyên Anh kỳ, cách thiên thành ngàn dặm, khi muốn giao dịch một món đồ mà đối phương từ chối, có thể dùng vũ lực để giải quyết. Thắng thì lấy được đồ, nhưng không được hạ sát đối phương, thua thì mất đồ. Thị thiếp đúng là vật có thể giao dịch, đối phương đã đủ điều kiện áp dụng luật, cho dù chấp pháp của Cửu Quốc Minh cũng không thể làm gì. Mộ Phái Linh nghe xong, trong lòng hối hận vô cùng, nàng biết nếu bị trao đổi, kết cục của mình không thể nào giữ được tấm thân xử nữ. Nhìn sắc mặt trắng bệch của Mộ Phái Linh, Nam Lũng Hầu ra vẻ mất kiên nhẫn hỏi, thế nào, Hàn đạo hữu, đáp ứng giao dịch cùng ta hay tỉ thí rồi sau đó giao dịch? Không khí trong nháy mắt trở nên vô cùng căng thẳng. Sau một hồi suy nghĩ, Hàn Lập bỗng sờ cằm rồi cười rộ lên, thanh âm bình thản đáp, tỉ thí thần thức cũng không có gì, vạn bối mới ngưng kết Nguyên Anh cũng muốn thử xem. Nhưng mà nếu tại hạ may mắn thắng, ta cũng không muốn tiếp thân của Lũng Hầu, ta chỉ muốn biết lý do chân chính của việc tỉ thí thần thức này. Đạo hữu đừng nói là nhìn trùng thiếp của tại hạ. Nam Lũng Hầu sau khi trầm mặc một lúc, khuôn mặt uy nghiêm lộ vẻ ngưng trọng nói, tốt, bổn hầu đáp ứng. Hàn Lập quay qua trấn an Mộ Phái Linh, Lữ Lạc ở bên cạnh thì lo lắng dặn, nếu cảm thấy không ổn thì lập tức nhận thua. Ngay sau đó, Nam Lũng Hầu bay ra ngoài, Hàn Lập bay theo, đứng đối diện cách 50-60 trượng. Lão Hầu cười lạnh nói, muốn biết nguyên nhân à? Trừ khi thần thức ngươi mạnh hơn ta, nhưng Nguyên Anh sơ kỳ so với Nguyên Anh trung kỳ, hy vọng không lớn. Hàn Lập thong dong đáp, Hàn Mộ cũng không muốn mang thị thiếp trao đổi, chỉ còn cách lãnh giáo một phen. Dứt lời, Hàn Lập im lặng, phóng thần thức ra ngoài, một cỗ khí thế kinh người thoát ra. Nam Lũng Hầu hét lớn, đến hay lắm.
thần thức đồng thời phóng ra. Ngay khi hai luồng thần thức vô hình va chạm, một tiếng nổ lớn vang lên. Nam Lũng Hầu kinh ngạc, lập tức tăng thần thức lên vài lần. Tiếng xé gió bạo liệt vang lên, một luồng khí lưu khổng lồ cuốn cả hai người vào bên trong. Thân hình mơ hồ, chỉ còn hai bóng đen đứng yên. Lữ Lạc đứng dưới nhìn, không kìm được thất thanh kêu lên. Thần thức hóa hình, Hàn sư đệ sao có thể có thần thức cường đại như vậy? Lữ Lạc vừa dứt lời, bầu trời bạo liệt, một trận gió xoáy màu trắng bao phủ hoàn toàn hai người. Lữ Lạc lại kêu lên một tiếng nữa, mặt đầy vẻ cổ quái. Không thể tin được, Hàn sư đệ vậy mà không hề rơi vào thế hạ phong. Đúng lúc này, bầu trời vang lên tiếng sét đánh, bạch quang chói lòa, khí tức cuồng bạo từ trên cao quét xuống. Lữ Lạc gầm nhẹ, không ổn rồi. Ông vội vàng hiện ra trước mặt Mộ Phái Linh, vẽ ra một vòng bảo hộ màu lam. Trận gió mạnh quét tới, đập vào vòng bảo hộ kêu lên tiếng cọ sát chói tai. Ở phía đối diện, đám hộ vệ kim giáp của Nam Lũng Hầu cũng giơ khiên chắn, gió quét qua, khiên kim loại vỡ tan. Mấy thị nữ chỉ là trúc cơ kỳ không chịu nổi dư chấn thần thức, ôm đầu thống khổ kêu lên thảm thiết. Thất khiếu chảy đầy huyết sắc, chỉ có hai ái thiếp trong xe nhờ cấm chế mới bình an. Nam Lũng Hầu trên trời hừ lạnh, ra tay chữa trị cho thuộc hạ, nhưng khi hắn nhìn sang Hàn Lập, lại thấy đối phương không có chút phản ứng gì. Lão Hầu kinh ngạc, không ngờ thần thức của đối phương lại ngang ngửa với mình. Lão biết mình vừa rồi đã dùng 7 thành công lực mà đối phương dễ dàng tiếp được, rõ ràng là còn thừa lực. Ngay lúc lão Hầu đang kinh khi, Hàn Lập nhếch miệng cười, tỏ vẻ khiêm tốn rồi nói: "Tỉ thí dừng lại ở đây thôi, nếu còn tiếp tục sợ là Hàn Mộ không có khả năng đón nhận." Nam Lũng Hầu cũng không muốn so kè, lão phấn khích đáp: "Ha ha, Hàn đạo hữu nói quá rồi, thần thức đạo hữu tuyệt không kém ta, tỉ thí dừng ở đây cũng tốt, nếu không lại tổn thương hòa khí." Hàn Lập thầm nghĩ, tu tiên giới cuối cùng vẫn phải dùng thực lực để nói chuyện. Lúc này, Nam Lũng Hầu bắt đầu truyền âm mật ngữ vào tai Hàn Lập: "Như ước hẹn, ta sẽ nói lý do, y như đạo hữu đoán, ta có mục đích khác. Có điều, sự tình trọng đại, nơi này không tiện nói rõ. Ngọc giản này có một bản đồ, giao dịch hội bắt đầu vào ngày thứ Tư, đạo hữu theo bản đồ đó đến tụ hội, bổn hầu sẽ giới thiệu một vài vị đạo hữu khác, còn chia sẻ một chuyện vô cùng tốt với đạo hữu." Nói xong, lão hầu bắn một đạo bạch quang về phía Hàn Lập. Hàn Lập đưa tay bắt lấy, cất thẳng vào túi trữ vật. Ngay sau đó, Nam Lũng Hầu cười quỷ dị bay về xe của mình. Cỗ nhạc lại vang lên, đoàn xe tiếp tục hành trình bay về phía thiên thành. Đến đây thì cũng hết tập 168 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.